Thế đi vào vấn đề thì tôi mới thấy rằng là ở đây con đường của chúng ta phải lựa chọn. Chúng ta phải quyết định là con đường đi nào là đúng và nó giải quyết vấn đề gì trong cuộc sống. Phong thủy nó giải quyết vấn đề của cuộc sống và nó có đúng hay không đúng. Bởi vì riêng về bộ môn huyền học nó có rất nhiều sách, rất nhiều tài liệu, rất nhiều. Mà các chị hình dung là bản chất tôi khi mà đã mua tài liệu ấy thì khi lên đinh lễ lúc nào cũng phải là tầm khoảng 2-3 sách tay ấy, nhưng mà về không đọc được bao nhiêu. Bởi vì khi mà chúng ta tiếp cận với một quyển sách ấy thì khi mà chúng ta có giá trị rồi, cái kiến thức của chúng ta có giá trị rồi thì chúng ta sẽ phân biệt được quyển sách nào có giá trị, quyển sách nào không có giá trị, gần như loại đi rất nhiều. Nhưng cái khó là như thế này, từ trước đến nay các anh chị chưa tiếp cận được và chưa làm ai có thể khẳng định là vấn đề là nó sẽ xảy ra vấn đề gì. Tôi nói luôn, tôi chưa từng thấy ai ở cái đất nước này xem mộ mà nói rằng là mộ nhà anh sẽ không có người sống thọ, mộ nhà anh cả dòng họ không phát triển được kinh tế, dòng trai trưởng sẽ bị như thế nào, dòng trai thứ sẽ như thế nào. Không ai nói được điều đó, đúng không ạ? Các ông chỉ bảo mộ xấu có tốt thôi. Thế nhưng mà ai đã đi làm mộ với tôi thì biết rằng là đi thẳng vấn đề. Vậy thì nó tốt nó phải xảy ra gì và nó xấu phải xảy ra gì chứ. Và làm phong thủy cũng thế, không thể tốt chung chung và xấu chung chung được. Đấy. Thế nên là rất nhiều người không hài lòng bởi vì là cái cách làm của tôi là đi ngược lại lợi ích của các thầy, đi ngược lại lợi ích. Thậm chí là tới đây tôi làm một cái xưởng đá cùng anh em, làm một cái xưởng đá mà tôi bảo thôi không treo xưởng Đại Nam nữa, không treo xưởng Đại Nam nữa, treo xưởng khác còn Đại Nam vẫn bán, thì để cho các thầy vào đấy mà lấy sản phẩm cho nó chuẩn, không phải lấy bột đá nữa, lấy hàn đá có năng lượng, nhưng nó phải quy chuẩn hết các anh chị. Thế nên là đây là vấn đề mà các anh chị phải thấy rằng là nó là vấn đề tổng hòa của nhân sinh quan, nó phải có cái nguyên lý cơ chế của nó. Giống như âm phần đấy, khi các anh chị học sâu vào thì biết rằng bản chất là cái cơ chế tác động của âm phần nó là gì, thì khi ta làm nó mới đúng được. Còn khi ta không hiểu cái cơ chế tác động của âm phần là gì ấy, thì các ông làm sai biết rồi. Đọc 1-2 quyển sách ra phản đấy bắt nuôi. Hôm nọ tôi đi cắm một cái mộ ở Thủy Nguyên, thế xong bắt đầu là để lại cho học trò ở đấy làm việc với gia chủ vì người nhà của học trò. Thế một ông thầy đến ông mới nói là gì, mộ là ở phần âm, chả liên quan phần dương gì cả, bia đặt đâu cũng được, cái mộ này thì cắm được vào cung phúc đức, vào cung phúc đức. Thế thì mình bảo may quá, thầy này bảo là mộ mình cắm được vào phúc đức, nhưng mà thực ra thầy có hiểu nguyên lý của nó đâu, chả có liên quan gì có phúc đức cả, mà bản chất phần mộ nó và âm dương nó thông nhau. Thế nên là khi mà đặt mộ ấy, từ trước đến nay nó phải có lỗ đi lại và lỗ thiên. Để làm gì? Để nó lấy được cái khí dưới lòng đất nó đi lên. Thế nên không có lỗ thiên thì khí dưới đất làm sao nó vào được cái tiểu với cái quách ở đấy, làm sao được vào tiểu được quách được. Thì đó là nguyên lý mà. Thế nên nhưng các bố người ta có biết đâu, khi đi làm mộ nó cái phần thiên này cứ để nó kín mít này, xong cho mỗi cái lỗ này tưởng là nó cắm hương. Ai cắm hương ở đây? Thế nên là cái gì cũng phải hiểu nguyên lý của nó, làm như vậy thì mới được. Đấy. Thế thì thông qua một buổi thôi, và tôi muốn nói với mọi người rằng là cái giá trị của phong thủy, cái nguyên lý tác động của phong thủy thì nó chỉ dừng lại một từ thôi, đó là khí. Nó chỉ dừng lại một từ, đó là khí. Làm thế nào thì nào nhá, nó chỉ xoay quanh khí phong và khí thủy thôi, và vật lộn với nó thì mới ra được bài toán phong thủy. Và cái khí đó nó tác động đến thẳng con người này, và nó mới quyết định được cái việc là con người này nó có phát triển được hay không, và con người này có làm chủ được hay không. Tôi đồng ý là các anh chị tài, các anh chị giỏi, nhưng các anh chị mà ở trong một cái môi trường ấy mà nó không tốt,
thì cũng không sinh ra tài đâu, cũng không sinh ra tuệ đâu, cũng không sinh ra tâm đâu. Ông nào mẹ hòa sản đến mấy, ngủ góc Tây Nam, chỉ gần 1 tháng sau keo kiệt ngay. Vậy thì cái gốc của nó phải là cái này, cái này. Mà tại sao nó lại là cái này? Bởi vì cái này nó có cái này, mà cái này chính là thức ăn 24/24 của cái thằng này. Con người bị bệnh do thức ăn đúng không? Tất cả là phải từ thức ăn đi mà. Con người là trung tâm, con người là tốt đấy, nhưng cái tốt đó là phải từ thức ăn mang lại đối với con người. Mà cái thức ăn 24/24 chính là khí. Không tranh cãi nữa, bởi vì là nhiều thằng cha quay lại tranh cãi với tôi, anh thì người phong thủy là thường thôi. Đấy. Cái gì đức năng thắng số, đức năng thắng số. Thế mà anh đưa ngôi nhà đấy, và đức năng anh thắng số, nhưng vợ chồng anh cãi nhau suốt ngày. Vì sao? Ở nhà vệ sinh bờ Tây hết, học trò tôi nhìn thấy nó thấy ra ngay. Đức năng thắng số. Bởi vì không hiểu, không hiểu. Đấy. Thế thì xong đó thì bắt đầu nó mới tạo ra, từ đây nó mới tạo ra một cái môi trường sống tốt, và con người minh mẫn quyết định, có rất nhiều quyết định có giá trị, có giá trị. Thế nên là khi làm xong phong thủy ấy, chúng tôi vẫn phải bám sát. Bám sát bởi vì sao? Bởi vì nó sẽ tạo ra một cái dấu hiệu đột biến, nó có những cái dấu hiệu thay đổi. Có người thì cảm giác cái tích cực nó đến nhanh, nhưng có những người mất việc, có những người bỏ nghề, có những người chuyển đổi công việc, sau ngồi lại mới thấy rằng là cái sự chuyển đổi của mình là hoàn toàn chính xác. Anh đi vào một vùng cạnh tranh, ở trong đó khô máu với nhau, thế nếu anh biết được điều đó mà anh rút chân ra trước thì là anh là người thắng hay là người thua? Anh biết nghề làm cái nghề này nó không tốt, anh bán hết tài sản cơ sở vật chất của cái cơ sở kinh doanh đó đi, anh chuyển sang đổi sang một nghề khác, thì đó là tốt hay là xấu? Thế mới đòi hỏi là gì? Đòi hỏi là trong quá trình đào tạo ở Đại Nam ấy, là sẽ phải đưa yếu tố lồng yếu tố quản trị vào, lồng yếu tố nhân sinh, lồng yếu tố con người vào. Để làm gì? Để các anh chị hiểu được cái quy luật tự nhiên. Quy luật tự nhiên, quy luật của vũ trụ, quy luật của kinh doanh quản trị, quy luật của đời sống đạo đức. Mọi người hình dung được đó, biết được quy luật đó thì mọi người mới sống an yên được. Bởi vì cái từ an lạc này là trong slogan của Đại Nam ấy, vì an lạc thịnh vượng ấy. Thế nếu như ta không biết được cái quy luật của tự nhiên, quy luật đời sống, quy luật quản trị kinh doanh, thì ta rất là đau đáu. Ví dụ như trong lúc này, ông nào còn hỏi thầy là thầy ơi làm thế nào để em bán được đất, thầy ơi làm thế nào để em bán được đất? Đáng lẽ ông phải làm phong thủy trước, ông phải có tư duy trước lúc đó cơ. Thì đó là quy luật gì? Nhân quả. Nguyên nhân là ông không biết đầu tư, ông không biết điểm dừng, trứng bỏ vào nhiều gió, gió là quan trọng, gió là rủi ro. Mà làm nghề lợi nhuận cao thì rủi ro lớn, thế người ta chấp nhận thôi. Và đến lúc quả rồi, thầy ấy thì giải quyết như thế nào cái quả này? Đắng lắm, thầy không ăn được. Đắng lắm, thầy không ăn được. Nhưng về cơ bản tất cả những học trò của thầy làm bất động sản thì không ai chết cả, thầy nói luôn. Thế thì vấn đề là gì? Mình có thích ứng được không với quy luật đấy không? Thế sau đó thì một số ông mà thầy dự kiến xem là năm tới bao giờ bất động sản lại tăng trở lại, bởi vì quy luật tự nhiên rồi. Thầy lại hỏi em, nếu bây giờ lãi suất ngân hàng người ta đang cầm ở mức 1%, nghĩa là 12% một năm, 12% một năm, nếu như bây giờ người ta để cho bất động sản là một loại hàng hóa mà nó